Okay, welcome to IELTS speaking test. In IELTS speaking test, we have three parts: part 1, part 2, and part 3. You can see on the paper, okay? And now we move to part 1. In part 1, I will give you some questions about yourself and some questions about topic. And the topic for you in part 1 today is international food. Okay, first of all, I will ask some questions about yourself. What's your name? My name is Nguyễn Phúc Thế Quân. I'm 15 years old. I am studying in Trực Ninh B High School. Okay, lưu ý nha, trong phần trả lời này là người ta hỏi gì mình trả lời đấy, không nên vội paraphrase, trừ phi là vào phần topic, còn đây là hỏi thông tin cá nhân, hỏi đâu trả lời đấy. Ok. Đấy, Uh, câu thứ hai mới là how old are you, câu thứ ba nó là which school do you study at, ví dụ thế. Hoặc là người ta có thể hỏi thêm một vài câu về sở thích của gia đình. Okay, now we have some questions about international food for you. First of all, can you find food from any different countries where you live? I think I can find food in from many different countries in my city. Really? Because it's very popular and Popular? What? What else? um Okay, the next question. How often do you eat typical food from other countries? No, because um sometimes sometimes I will eat some typical food from us from other country. um Bỏ qua thầy ơi, bỏ qua thầy. Okay. Have you ever tried making food from other country? um I think yes. It's pancake. It's a pancake. um Cái why not là sao thầy? Em không biết trả lời kiểu Ví dụ gì. cái gì tức là mình có thể, người ta gợi ý cho mình có thể nói về vấn đề why ấy, tại vì sao, hoặc là why not. Ví dụ câu nào mình trả lời là no thì sẽ là why not, kiểu vậy. Ví dụ câu trên là how often do you eat thì mình nói là yes, I very often. Ví dụ I eat them very often, tôi ăn nó rất thường xuyên. Còn nếu mà ví dụ no, how often thì mình nói là I rarely, hoặc là I never eat typical food from other countries. Đấy, because đấy, nhưng mà ý là cái phần because giải thích là tại sao không này, tại sao why đây, tại sao why, hoặc tại sao lại không why, tức là tại sao không. Okay, the last question: what food from your country would you recommend to people from other countries? I think it's a bò because it's my country food. It's my
because it has taste good and very popular. Uh, very popular. I think I think they will like it. Yes. Okay. Thank you so much. Now we move to part two. In part two, you will have another topic, and the topic in part two for you today is a law that was introduced in the country, and that you thought was very good idea. You have some tips, what the law was, who introduced it, when and why it was introduced. You have 1 minute to prepare and 2 minutes to present. Okay, 1 minute start. Rồi bắt đầu rồi hả thầy? Đúng rồi, chuẩn bị. Okay, time is up. Now it's time for you to describe a law that was introduced in the country and that you thought was very good idea. I will introduce a law in my country is Câu này chưa biết được gì luôn đấy thầy. Cái gì? Con chưa biết được gì câu này luôn ấy. Lo chẳng nghĩ ra được cái gì. Chẳng nghĩ ra được cái luật gì. Vì ý tưởng được chưa? Giờ mình đang gọi là brainstorming về luyện cách, kiểu luyện cả tư duy nữa. Nghĩ gì nghĩ thông minh, thời gian nó ít. Đấy, một cái luật thiếu gì, luật nồng độ cồn lúc là cấm uống rượu khi lái xe không hay à? Luật đội mũ bảo hiểm không hay à? Thiếu gì những cái luật giao thông ấy. Không nghĩ ra từ tiếng Anh của nó. Đấy, bí từ vựng. Thế thôi cứ đại một cái đi. Gì nhỉ? À, đội là gì nhỉ? Đội á? Wear à? Yes. Wear helmet à? Helmet. Helmet. Wear a helmet when when you when you move in when you move in a street um this law make bí quá để bỏ qua câu này đi thầy. Chả nghĩ ra cái gì. Okay, okay. Okay, now we move to part three. In part three, we have discussion topics. And the topic for you to discuss today is school rules. Okay, first question. What kinds of rules are common in a school? What kinds of rules are common in a school? Thu, thu là cái gì nhỉ? Quy tắc. um,
Cái này service nó là cái gì nhỉ thầy nhỉ? Wear uniform à? À, check in, check in your uniform when you go to school. Wear uniform, yes, mặc đồng phục, hoặc là nếu mà dùng từ cái từ tuck in cũng được. He always, hoặc là I always tuck in my shirt before go to work, or before going to work. Từ tuck in, tuck in. It's it, it is very important to it is it can show um equal equality with people in the school. Yeah. And improve your Okay, the next question. How important is it to have rules in the school? um I think the children who break the school rules will be fined with a word được xứng đáng này Hmm. word rule um, word rule to make they carefully with with their action. Hmm. Thế được thầy chẳng nghĩ ra được cái gì nữa. Okay, so the last question for you. What do you recommend should happen if children break school rules? Cô vừa trả lời luôn đấy thầy. Luôn rồi à? Và con vừa trả lời cái câu đấy không? Ừ. Okay, I think that's all for speaking test today. Okay, and I hope you will have good results. Okay, thank you so much. Okay, I will record.